nếu bạn bị mượn sinh mệnh bằng cách nào đó. Tôi vừa chuyển đến khu phố này. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Cuối tuần đi mua đồ ăn. Bị một người phụ nữ mạnh mẽ nhét một phong bì màu đỏ. Trên tay tôi còn có một vỉ trứng gà và một giỏ rau. Căn bản không kịp phản ứng. Tôi nhận ra nó không ổn, vội vàng mở phong bì màu đỏ. Quả nhiên mấy tờ 100 tệ. Bên trong còn mang theo một ghi chú: vay sinh mệnh bà Năm, chuyển tặng hoặc cho vào hòm công đức. Này đứng lại, người đó nghe xong càng chạy nhanh hơn. Tôi bắt đầu chạy theo. Chỉ với giá 900 tệ mà cô muốn mượn sinh mệnh người khác 3 năm sao? Bà ta bị tôi bắt, không chạy được, nhìn chằm chằm vào tôi một cái, rồi nói: mở phong bì màu đỏ ra coi như mượn mạng thành công. Cô có thể làm gì tôi chứ? Nói xong bà ta còn đắc ý cười tôi. Tôi đã bị trêu đùa rồi. Trong tay cầm 9 tờ 100 đô la. Một lần nữa hỏi lại: bà có chắc là bà muốn mượn mang của tôi không? Bà ta nhìn tôi chằm chằm, mắng một câu: đồ thần kinh bệnh, rồi quay đầu bỏ chạy. Lúc này, ở bên cạnh có mấy ông già ngồi chơi cờ vây gọi tôi lại. Cô gái, cô vừa chuyển đến đây phải không? Người này cũng là người của tiểu khu chúng ta. Thật là tội lỗi. Tôi vừa nghe, lẽ nào người này là thường xuyên làm chuyện này? Thường xuyên tìm người khác mượn mạng. Vậy sao bà ta vẫn còn sống? Không bị đánh chết? Giống như nhìn thấy nghi ngờ của tôi, ông lão bực tức nhổ một bãi nước miếng trên mặt đất. Bà ấy sống ở tầng 11. Nhà bà ấy có cháu trai. Từ nhỏ đã bị mắc nhiều bệnh tật, cũng không biết là kẻ nào thất đức. Chỉ cho nhà đó chiêu này. Bây giờ mọi người đều thông minh rồi. Loại phong bì màu đỏ này không ai dám nhặt. Thứ hai, họ cũng không dám nhặt lên nếu không biết nó là thứ gì. Vì vậy, bà ta mới để mắt vào khu phố của chúng ta, xem những cô gái mới chuyển đến đây để bắt nạt họ. Hơn nữa còn vô tình vô ý. Chỉ cần người ta vừa ra khỏi cửa, bà ta liền chạy đến mượn mạng. Lần trước đã có một cô gái bị dọa đến khóc luôn rồi. Lập tức báo cảnh sát. Cảnh sát đến nhà. Gia đình họ đều giả vờ không biết ngại, nói rằng đây chỉ mê tín và họ chỉ đùa với cô gái mà thôi. Mọi người không có cách nào với gia đình họ nữa. Theo thời gian, ở khu phố này rất ít người chuyển đến đây. Lại nhìn lại cô thì trông giống người ngoài nhất, nên bà ta mới lao ra kiếm chuyện với cô. Chẳng lẽ gia đình của những cô gái đó không tính sổ với họ sao? Có thể làm gì? Ngay khi cảnh sát đến cửa, họ đã thừa nhận sai lầm. Tiền cũng trả về rồi. Nhưng nghe người ta nói, phong bì màu đỏ vừa mở ra đã mượn mạng thành công rồi. Họ chỉ biết nắm bắt và dùng sức lực để phản kháng thôi. Này, cô nên mau tìm một đại sư để qua đây xem đi. Gia đình này thật là tội lỗi. Nói xong lão già chửi thề rồi bỏ đi. Tôi đã cười. Mở ra là mượn mạng thành công rồi. Vậy thì tốt, đây là lần đầu tiên có người tìm đến người chết đang sống để mượn mạng đó. Khi tôi về đến nhà, phát hiện bất ngờ, gia đình đó sống cùng tầng của chúng tôi. Cách tôi 2 gia đình. Tôi bước chân nhìn một cái. Quả nhiên gia đình đó cảm thấy một lần nữa giúp cháu trai giành lại cuộc sống thành công. Nấu nước ở nhà giết gà, chuẩn bị bày 2 bàn ăn mừng đây. Mẹ nghĩ nhà này có gây rắc rối không? Cô ta có dám sao? Chỉ có một người ở ngoài lẽ nào dám gây chuyện à? Bà già đây mỗi phút sẽ đến nơi làm việc của cô ta để gây rắc rối. Các cô gái đều có da mặt mỏng. Ngay sau đó, đó là tiếng cười khúc khích của người phụ nữ trẻ vừa rồi. Mẹ thật giỏi. Để con bảo Tường Tử xuống lầu đốt pháo. Con trai bảo bối ơi, con xem bà con kìa, lại giúp con có được vài năm phú quý rồi. Lớn lên phải hiếu thảo với bà nội của con nhé. Lời nói của người phụ nữ khiến bà già kia cười ha hả. La lớn cháu ngoan, cháu ngoan. Tôi không vội chút nào. Người chết đang sống. Đúng như cái tên gọi đó là người chết đang sống. Bà tôi chết khi sinh mẹ tôi. Mẹ tôi trong bụng cũng nên chết rồi. Nhưng 3 ngày sau đó, mẹ tôi khóc trong bụng bà tôi. Mọi nguy mở bụng bà ra, lúc này mới phát hiện mẹ tôi còn sống. Sau này có người biết chút đạo hạnh nói mẹ tôi thực ra đã chết rồi. Nhưng bà tôi dù chết rồi cũng không bỏ cuộc, cố gắng sinh mẹ tôi, kéo mẹ tôi sống lại từ tay Diêm Vương. Mẹ tôi từ nhỏ có thể nhìn thấy một số những thứ người thường không nhìn thấy. Hơn nữa bà ấy cũng không được tính là có mạng sống. Bà ấy vốn là người đã chết. Làm sao có thể ở trên đời còn có số mệnh? Và tôi được sinh ra bởi mẹ tôi, đương nhiên cũng thừa hưởng mệnh cách quỷ dị này của bà ấy. Gia đình tìm họ chúng tôi để mượn mạng, chẳng phải đang tìm cái chết sao? Tôi vốn không có mạng sống.
chỉ là một người chết đang sống. Bà già đó không thể cho cháu trai mượn mạng được. Thậm chí còn gặp rắc rối. Mấy ngày nữa thì có chuyện xảy ra với gia đình đó. Chồng của ông bà già đang ngủ ngon thì tự rơi khỏi giường và gãy chân. Sau đó là gia đình đó. Cháu trai đau gan bị sốt cao, nửa đêm ác mộng. Bà già thấy cháu trai đau khổ cả ngày dài, khóc như mất đi đứa cháu quý tử rồi vậy. Bà ta nghĩ rằng bà ta đã cho cháu trai mình mượn tuổi thọ. Cháu trai ít nhất 1 năm rưỡi sẽ không vào bệnh viện nữa. Đây còn chưa được mấy ngày đã phải vào viện rồi. Bà ta đâu có thể chấp nhận. Trong khi tôi đi mua thức ăn, cả nhà chặn trước cửa nhà chúng tôi. Người con dâu đó vẫn còn ôm đứa bé đó trong lòng. Có phải cô làm chuyện này không? Bà già chỉ thẳng vào tôi. Tôi phì nhổ một tiếng, nhổ vào ngón tay bà ta chỉ tới. Các ngươi tự làm chuyện ác tìm tôi đòi mạng. Kết quả không mượn được, còn cho tôi cả sinh mạng rồi. Bà già bị tôi chọc tức, ngón tay chỉ vào tôi cứ run rẩy. Nửa ngày không nói nên lời. Nhìn tôi nghiến răng, bà ta liền giả vờ khóc lóc. Ngồi bệt trước cửa nhà tôi. Chính là cô. Cháu trai tôi hiện vẫn còn đang bệnh. Trước khi tìm cô mượn mạng, cháu trai của tôi luôn khỏe mạnh. Đó là lỗi của cô. Chuyện này không bỏ qua dễ dàng được. Cô bắt buộc phải trả chi phí y tế cho cháu tôi. Tôi đã gặp không biết loại người, nhưng mà người vô lại như vậy vẫn là lần đầu tiên nhìn thấy. Bà muốn bao nhiêu? Bà lão nghe xong tưởng tôi sợ bọn họ đông người, liền lớn tiếng nói. Cháu trai quý giá của tôi đã phải chịu một nỗi đau lớn như vậy. Muốn 3 vạn không nhiều chứ nhỉ? 900 chỉ muốn mua mạng tôi 3 năm, bây giờ vừa mở miệng đã đòi 3 vạn. Bà già, bà nghĩ thật đẹp quá đấy. Có lẽ cháu trai của bà đã bị bà làm hại. Bà đã làm quá nhiều chuyện xấu rồi. Cả nhà đều không cam tâm, đặc biệt là con trai của bà ta. Nhìn tôi với vẻ mặt u ám, trực tiếp vây lên. Tôi lắp điện thoại chuẩn bị gọi cho bên ngoài. Không hề sai số. Sao thế? Muốn đánh tôi? Nào đến đây, đánh ở đây. Tôi còn có thể có thèm 3 vạn cho lễ quốc khánh này. Cả nhà đều bảo chúng tôi không biết điều. Tức đến nghiến răng. Cô cứ đợi đấy cho chúng tôi. Con nhà đầu thích giở trò. Ngày mai bà đây sẽ đến công ty cô nói về chuyện này. Nói xong liền mang theo một đại gia đình muốn đi. Chỉ là trước khi đi, đứa trẻ hư hỏng luôn được phụ nữ ôm trong tay đột nhiên chạy xuống, trong khi tôi không chuẩn bị, trực tiếp đánh vào đùi tôi. Hơn nữa còn cố gắng cào một cái. Tôi đau đớn cúi đầu muốn đẩy đứa bé ra. Mẹ nó đi nhanh hơn tôi một bước, đưa đứa bé về. Con yêu thật giỏi, còn giúp bà chút giận nữa. Gia đình không chỉ không thấy có gì sai, và tất cả đều hài lòng. Nhìn đứa cháu quỳ giá trong vòng tay người phụ nữ, đứa trẻ thấy mình không bị đánh. Ngay lập tức trong vòng tay mẹ là một khuôn mặt, giống như sợ tôi sẽ làm gì với trái tim anh ấy. Cả nhà bỏ đi như chạy trốn. Ngày hôm sau tôi không đi làm. Tính xem đứa trẻ đó tan học giờ nào. Đặt một đống gà rán ở cửa nhà tôi cũng không đi lấy. Quả nhiên không lâu, tôi nghe thấy tiếng đứa trẻ ngoài cửa. Ba ơi, cháu muốn ăn. Một tên trộm lớn nuôi một tên trộm nhỏ. Lúc mới đến, tôi phát hiện ra rằng hàng xóm của tôi hầu như không gọi đồ mang đi. Cho dù đặt hàng giao hàng đến cũng sẽ lập tức mở cửa. Ngay cả đến đầu toàn bong bóng cũng mở cửa. Sau này tôi biết rồi, bởi vì tòa nhà này có một tổ trộm. Trẻ em không quan tâm đó là đồ của nhà mình. Chỉ cần nó ngửi thấy có đồ ăn ngon thì sẽ đi cướp. Nếu nhà nào hung dữ với nó sẽ ngồi xổm chờ giao hàng đến nhà đó, đi lấy thêm chút nguyên liệu cho vào đồ ăn người ta đã đặt. Tôi nhìn vào miệng bà già bên ngoài qua mắt mèo. Nhìn bốn phía không có ai, trực tiếp lấy túi gà rán đó, nhét vào cặp sách của đứa trẻ. Cháu ngoan về nhà rồi ăn. Giờ tôi yên tâm rồi, bởi vì tôi cũng thêm một chút vào món gà rán đó. Một thứ đặc biệt. Bảo nếu ăn, chắc chắn không đơn giản như đau bụng. Đồ của người chết đang sống các người cũng dám ăn. Đêm đó cả nhà xông đến cửa nhà tôi. Cô gái, cô đã cho gì vào gà rán? Tại sao cháu trai tôi ăn một miếng đều nói nhìn thấy ma? Giọng nói của bà già bên ngoài chửi thề. Cả nhà đều mắng tôi. Không có hàng xóm nào mở cửa cả. Khi tôi mới chuyển đến đây,
Bên cạnh nhà có một cô bé. Giờ phút này, cô ta hỏi trong WeChat có muốn giúp gọi cảnh sát không? Tạm thời không cần, tôi đâu có ngu mà mở cửa. Qua cánh cửa, tôi bắt đầu rất tức giận. Cả nhà này ra ngoài thấy đồ ăn của tôi. Tôi nói, cà rán của tôi đâu rồi? Hóa ra là lão tặc lấy trộm cho tiểu tặc ăn. Thấy tôi nói chuyện, bà ra mắng còn vui hơn. Từ trong mắt mèo, nhìn thấy bà ta nhổ nước bọt. Cô ngay cả trẻ em cũng không buông tha. Nếu có chuyện gì xảy ra với cháu trai tôi khiến cô đẹp mặt. Cha của đứa trẻ hư, một bên cũng ở đó mắng chửi. Loại phụ nữ sống một mình này không chừng làm gì. Dám hại con trai của lão tử sẽ báo cảnh sát bắt ngươi. Không dám mở cửa, chắc chắn phải làm gì đó mở án trong đó. Gia đình này quả là tập hợp hết cái tốt một vô nhà mà. Một đám trộm sống cùng nhau, còn tìm khắp nơi các cô gái để mượn mạng. Tối nay liền phát sốt, khiến cho cháu ngoan của các người thành ngốc đi. Nghe tôi mắng cháu trai ngoan của bà ta, lão thái bà trực tiếp tức giận ở bên ngoài đá chân. Con cóc già đang nhảy bên ngoài. Cái gì? Lời nói của tôi làm cho Tiết Lạc Lạc nhà bên cạnh cười. Cô ấy gửi tin nhắn, chị ơi, chị là an ân của lòng em hí hí. Nhà cực phẩm này cuối cùng cũng có người có thể trị bọn họ. Tôi gửi lại một cái túi biểu cảm. Sau 10 phút, tiếng chửi bên ngoài dần dần nhỏ lại. Tôi trông qua mắt mèo. Không ngờ cái nhà kỳ lạ đó thật sự báo cảnh sát. Lúc này cảnh sát đang hỏi tình hình. Nam chủ nhà kia vẻ mặt phẫn nộ. Người đó không biết đã cho con trai tôi ăn gì. Con trai tôi cứ nói gặp ma và sốt cao. Chúng tôi đều hỏi đại sư rồi, chắc là có kẻ giở trò. Đúng rồi, đồng chí cảnh sát, người phụ nữ này không dám mở cửa. Hơn nữa tôi thấy cô ta thường mặc đồ lẳng lơ. Tôi nghi ngờ cô ta đang làm gì trong đó. Cả nhà khăng khăng tôi cho lũ trẻ nhà đó ăn gì đó, nói tôi cố ý đầu độc. Phía sau còn đang nói chuyện phiếm cái gì. Tôi không nghe, bởi vì lúc này Tiết Lạc Lạc đang hỏi trên WeChat. Có cần ra làm chứng cho chị không? Tôi thấy họ lấy hàng của chị. Không cần, chị có cách. Không lâu sau, cửa nhà tôi lại bị gõ. Lần này tôi sẽ mở cửa sớm thôi. Cảnh sát cũng hỏi tôi như vậy. Tôi trả lời từng cái một, rất hợp tác. Thấy tôi không nhân cho cháu trai của bà ấy ăn cái gì đó, bà già không cam tâm. Ai mà không biết cháu nhà chúng tôi rất ngoan, rất thích ăn gà rán. Và một số gia đình trên tầng này bình thường đặt hàng mang đi cũng là đặt cho cháu ngoan của chúng tôi. Cô gọi món gà rán, không phải là cho cháu trai của chúng tôi ăn sao? Ăn trộm đồ ăn của người khác, lại nói là người khác đặt cho họ. Lần này điều tra cũng không cần nữa. Chưa đánh đã khai. Đồng chí cảnh sát, đây đều là những kẻ mê tín phong kiến. Người già đều như vậy. Tôi hiểu. Tôi tha thứ cho họ. Đứa bé cũng truy cứu nữa. Tôi cũng không quan tâm nữa. Chúng ta phải tin vào khoa học. Tôi đã làm giống những gì mà họ đã làm với người khác trước đây. Dùng ma thuật đánh bại ma thuật. Cả nhà đó nghiến răng nghiến lợi. Không ngờ có một ngày lại cũng cách tương tự đánh bại. Kể từ ngày đó, gia đình đó đã ngừng quấy rối mấy ngày rồi. Tôi tưởng họ biết sợ, bắt đầu ổn định rồi. Kết quả không tới 2 ngày, Tiết Lạc Lạc bí mật nói tôi nghe. Gia đình đó hình như sắp chuyển nhà rồi. Tôi không xem, cũng không vội. Thấy căn nhà đó bị đóng cửa hoàn toàn. Ngay cả cửa sổ cũng bị phong tỏa. Đây làm gì là chuyển nhà? Đây là trực tiếp đổi nhà thành căn phòng chết rồi. Tôi vội vã chạy xuống lầu xem cửa sổ nổi của nhà bà ấy. Có phải cũng bịt kín rồi không? Quả nhiên căn nhà là do người chết sống lại ở. Mà gia đình này lại trực tiếp im lặng, biến ngôi nhà thành một căn phòng chết. Không trách 2 ngày này không thấy gia đình đó cãi nhau, khiến người khác tưởng đã chuyển nhà rồi. Sau khi tôi nói tình hình với Tiết Lạc Lạc, mặt cô ấy lập tức trắng ra. Vậy chúng ta có cần nói với mấy hộ khác không? Tôi nghĩ một chút, trực tiếp nói với quản lý tòa nhà. Tiết Lạc Lạc là một cô bé vừa tốt nghiệp, thấy sợ là chuyện bình thường. Đêm đó cô ấy nói cô ấy không dám ngủ, muốn đến đây với tôi. Thực ra tôi rất muốn nói với cô ấy, những thứ đó đều không đáng sợ bằng tôi, bởi vì đó là những người chết, còn tôi là xác sống. Hàng xóm của tôi đã biến ngôi nhà thành một ngôi nhà đóng kín cửa. Sau khi tôi gọi và nói với quản lý tòa nhà đi từng nhà giải thích tình hình, đồng thời còn gọi cho gia đình đó. Biết được mấy ngày nay mọi người đều cùng một người chết sống chung. Tinh thần của mọi người rõ ràng là có chút suy sụp. Tôi muốn chuyển nhà, tiền đặt cọc tôi cũng không cần nữa. Trước đây trộm đồ ăn mang đi tôi còn có thể chịu đựng được. Bây giờ để người chết sống trực tiếp trong nhà. Tôi ngủ ở nghĩa địa hay là nhà?
Một anh trai bên cạnh 1103 không hài lòng. Quản lý tòa nhà các anh quản hay không quản sao? Tài sản cũng muốn quản, nhưng gia đình đó không phải là nhà thuê, mà là căn nhà đã mua. Và gia đình đó khăng khăng để thi thể của người thân của họ ở đó, không xử lý và chôn cất. Mọi người đều tức giận. Tôi khuyên Tiết Lạc Lạc và anh trai của 1103 chuyển đi trước. Nơi này của thật không thích hợp lắm. Giữ lại, một cô bé cũng sợ hãi. Nghĩa là tối nay sẽ chuyển đến chỗ bạn cô ta. Lúc này gia đình Kít lạ kia đã trở về. Các người muốn chuyển nhà gì? Chúng tôi không dùng nhà của mấy người. Đúng vậy, các người muốn chuyển gì chứ? Sau này người ta sẽ cho rằng nhà ở đây không sạch sẽ nữa. Làm sao bây giờ? Vậy giá nhà của tôi không phải sẽ giảm sao? Bà lão và con trai đứng chặn ở cửa thang máy. Không cho mọi người đi. Anh trai của 1103 không chịu được nữa. Từ khi tôi chuyển đến đây, gia đình các người là những người suốt ngày luôn gây rắc rối. Lão tử bây giờ muốn chuyển nhà, các ngươi còn muốn quản. Bà già bán ra. Bà ta nhìn thấy đại ca của 1103 hung dữ. Bà lão lập tức kêu lên, làm gì? Còn muốn đánh bà già tôi sao? Đúng là không có luật lệ gì mà bắt nạt người già. Không phải là do các người làm chuyện ghê tởm, chúng tôi mới phải chuyển nhà sao? Mọi người đều tức giận. Bà già mặc kệ, cứ đứng trước cửa thang máy. Tôi không quan tâm. Nếu các người dám chuyển đi, hôm nay tôi sẽ nhảy xuống đây. Không ai trong số các người được yên. Quản lý tòa nhà luôn khuyên. Nhưng hai người họ chính là bày ra một bộ dáng vô lại. Tôi nhìn bà già đứng trước cửa thang máy, mở miệng nói. Sao tôi cảm thấy không phải là bà lo lắng về giá phòng, mà là muốn chúng tôi cho gia đình các mượn vận may nhỉ? Nghe tôi nói, bà già rõ ràng dừng lại một chút. Con danh con, cô nói năng vớ vẩn gì thế? Đây là nhà riêng của chúng tôi để tổ tiên trong nhà mình thì sao chứ? Cái gì vay may không vay may, tôi nghe không hiểu. Lúc đầu tôi còn tự hỏi tại sao. Vì sao cái nhà kỳ lạ này biến nhà ở thành căn nhà cho người chết ở? Hóa ra là tôi không kinh đến một chuyện. Nhưng tôi thấy rồi. Bà lão đeo một sợi dây đỏ trên cổ tay. Con trai bà lão cũng mang theo một cái. Đây là chỉ đường cho tổ tiên, để tổ tiên phù hộ. Cả nhà này nghĩ đều là âm chiêu. Đáng tiếc bọn họ gặp phải thứ chắc chắn nhất rồi. Tôi cũng không phải là người tốt lành gì. Mọi người nghe nói gia đình này chuẩn bị mượn vận may, tức giận hơn. Không thể trực tiếp đánh cho cái nhà vô lại một trận. Nhưng ai dám đánh thật? Tất cả đều là trên có già dưới có nhỏ. Mọi người chỉ tức giận không dám nói. Hơn nữa người quản lý tòa nhà cũng rất sợ, biểu thị rằng ngày mai nhất định sẽ thương lượng xong. Nhà bà lão như đánh một trận chiến thắng lợi vậy. Đi với khuôn mặt tươi cười của người nhỏ bé. Tôi để Tiết Lạc Lạc tối nay tiếp tục ở cùng tôi để tránh xảy ra chuyện. Một cô gái như Tiết Lạc Lạc của thật rất sợ. Từ ngày đó, con trai của bà già được thăng chức và tăng lương. Con dâu trong thẩm mỹ viện cũng nhận được mấy đơn hàng lớn. Ngay cả bà già cũng tự đi mua thức ăn. Có thể tìm thấy tiền. Gia đình vui vẻ cả ngày đều rất vui vẻ. Kể từ khi vận may trở nên tốt hơn, cả nhà càng không ai biết. Gia đình này không chuyển đi xa, chỉ là chuyển lên lầu. Tiết Lạc Lạc và anh trai của 1103 nhân lúc gia đình đó không biết, đã chuyển đi sớm rồi. Lúc đi, Tiết Lạc Lạc còn hỏi tôi có muốn chuyển đi cùng không. Tôi nói không cần. Tôi là một người chết đi chân trần không cần đi giày. Khi tôi đợi cuối tuần, tôi chọn thời gian 12 giờ để ra ngoài. Tôi sẽ không đi đâu cả. Chỉ là đến nghĩa trang địa phương và một số ngôi mộ tập thể bẩn thỉu. Dù sao chỗ nào vận khí không tốt, tôi đều sẽ đến đó. Thích hút khí vận của người khác như vậy, vậy sẽ để các người hút đủ. Tôi lên mạng kiểm tra xem xung quanh nơi mà những hiện trường vụ án giết người có những gì. Vừa vặn trong thời gian này, có một vụ án phân xác xảy ra ở một nơi. Tôi không chuyện gì thì cứ đi dạo. Vài ngày sau gia đình đó không cười được nữa. Từ Lạc Lạc gửi cho tôi WeChat, nói khi cô ấy làm việc ở bệnh viện, nên tên hung thủ đó giết bà già. Không biết làm sao, ngã xuống rất thảm. Đầu gối bị gãy hết rồi. Tôi đã nói với cô ấy về thành tích của tôi mấy ngày nay. Cô ấy nghe vô cùng hưng phấn. Vài ngày sau, tôi lại thấy bà già dưới lầu. Còn sống, mang theo đứa cháu cưng của mình chơi dưới lầu rồi. Nói là chơi thật ra, đó là đứa trẻ đó đang bắt nạt đứa con gái của người khác. Hắn vừa kéo bím tóc của một cô bé, tay kia cầm một nắm cát, đặt nó lên đầu cô bé. Mẹ của bé gái cầm một chai nước chạy tới, vội vàng ôm đứa bé khóc không thở được vào lòng, ôm trong tay an ủi. Bà già lo lắng bị tính sổ.
trong khi mẹ của cô bé vẫn đang an ủi. Cô bé bị dọa, muốn đưa cháu trai đi trốn. Tôi một đường đi thẳng tới chỗ họ, chặn đường lui của họ. Hàng xóm cũ, đi đâu thế? Mắt tam bạch của bà lão nhìn tôi chằm chằm một cái. Không phải việc của cô, chỉ muốn kéo cháu trai chạy trốn. Lúc này cô bé và mẹ cũng phản ứng lại, gọi điện trực tiếp cho chồng cô ấy. Bà già làm sao có thể để nhà mình chịu thiệt? Chết tiệt, không phải chỉ là hai đứa trẻ chơi đùa thôi sao? Nếu không anh lấy mạng bà già của tôi đi. Một đứa trẻ nói dối mà thôi. Cháu trai tôi chỉ chơi với nó. Thật là quá đáng mà. Còn ai quản nữa không vậy? Tôi có thể tận mắt nhìn thấy cháu trai của bà ấy ném cát lên đầu đứa bé này. Tôi ở bên cạnh đột nhiên bị ngắt lời. Im đi, cô là một trong số họ, phải không? Cùng nhau hợp tác bắt nạt hai bà cháu chúng tôi. Cháu ngoan mau khóc. Mau cho mọi người xem, mấy người này bắt nạt chúng ta như thế nào. Nói xong, bà ấy còn đầy đứa trẻ trong lòng mình. Nhưng đứa trẻ đó đã bị họ chiều chuộng. Làm sao có thể nghe lời. Thấy bà nội bị bắt nạt, như một con chó điên, chạy về phía cô bé. Con nhỏ chết tiệt dám để bố mẹ ngươi bắt nạt bà của tôi. Nói xong cầm thẻ nhỏ trong tay mình, cào lên mặt cô bé. Da trẻ con vốn đã mềm, khuôn mặt của cô bé ngay lập tức xuất hiện một vết máu. Trái tim tôi nhìn thấy đều run rẩy. Tuổi còn nhỏ mà lại ác như vậy. Đặc biệt cào trên mặt người ta. Nhưng bố mẹ người ta cũng đã chết đâu. Bị chọc giận không chịu bỏ cuộc. Đáng tiếc, làm việc xấu sớm muộn gì cũng gặp báo ứng thôi. Bố của cô bé vừa vặn là ông chủ của cha nó. Con gái người ta dù gì cũng là đứa con hiếm muộn, làm sao có thể bị thương được. Trực tiếp sa thải cha nó. Cho dù là muốn lấy tiền lương cũng không được vì phải bồi thường. Cả nhà trở về nhà. Tôi lặng lẽ đi theo sau họ. Mẹ chiều tiểu bảo rồi. Không dễ gì con mới được thăng chức và tăng lương. Được rồi. Bà già không vui. Chẳng lẽ vì công việc của con muốn tiểu bảo nhà ta chịu tội? Bà già không đồng ý. Hơn nữa, nhà chúng ta bây giờ không phải có tổ tiên phù hộ sao? Nghe này, con ra ngoài và tự làm kinh doanh. Cha của đứa trẻ hư hỏng nghe xong mắt đều sáng lên. Con tự làm ông chủ. Dù sao cũng có tổ tiên phù hộ, con chắc chắn sẽ kiếm được nhiều tiền. Thấy con trai ngộ ra, bà lão lúc này mới có tâm trạng tốt hơn rất nhiều. Phía sau không biết họ còn muốn nói gì nữa. Họ vào thang máy rồi. Tôi không thể theo sau. Không nghe thấy. Muốn làm kinh doanh, muốn tổ tiên phù hộ, muốn làm ông chủ lớn. Tối nay tôi chúc phúc cho các người. Tôi trực tiếp từ chức. Tôi sẽ live stream mỗi sáng sớm, đi đến ở những nơi ma ám. Buổi tối live stream xong, lại một đêm sau, khi tôi thức dậy, tôi nghe thấy tiếng ồn trên lầu. Bên trong nhóm tin Nahun của mọi người quá nhiều. Nghe nói sau khi lão bà ra ngoài mượn mạng, con trai bà ta làm ăn bị lừa hàng triệu. Phải nói rằng không biết về nghề này thì đừng làm kinh doanh. Là người hay ma đều không phân biệt được. Nghe nói là bị một người bạn mới quen lừa gạt. Người ta nói hàng tốt đưa cho anh ta lại nhận đơn hàng của người mua mà không nhận đơn của họ. Lúc này người ta đến nhà tìm bồi thường. Tôi đã nói rồi, thích mượn vận may tự khắc có ngu nghê xử lý, còn muốn hút vận khí của người khác. Tôi vừa lé nhìn bà già đó, tưởng người ta không dám động họ, lại một bộ dạng ăn vạ. Kết quả bị thu dọn thật thảm hại. Gia đình này đáng bị thế. Mọi người cảm thấy tâm tình thoải mái cuối cùng cũng thoát ra. Sau này gia đình kia thật sự không thể trả nổi tiền, muốn bán nhà. Khi người ta đến xem nhà, chúng tôi cố ý không cẩn thận tiết lộ cho người khác. Nơi này được coi là phòng thi thể, khiến tất cả những người muốn mua đều sợ hãi bỏ đi. Một số không sợ muốn mua, cũng mang theo đao đổ long tới ép họ. Nhưng họ không thể chọn. Cả nhà chỉ có thể cắn răng bán rẻ. Đứa con hư hỏng và mẹ nó cùng bỏ đi, chạy theo một ông chủ mà tôi từng biết. Ngày bỏ chạy, bà già phát hiện ra, sống chết kéo theo con dâu, muốn con dâu ở nhà kiếm tiền, giúp con trai trả nợ. Kết quả bị tiểu đệ ông chủ kia mang người đến đánh một trận. Đứa trẻ hư hỏng đó không có mẹ, khóc suốt ngày, đi học bị bắt nạt. Nước mũi nước mắt cả ngày đều đầy mặt.
Bố nó cũng không có tâm trạng để quan tâm đến nó. Bà già thương cháu trai, nhưng gia đình nợ nần chồng chất. Tuổi đã lớn rồi bà ấy còn phải ra ngoài làm việc, không thể quan tâm kỹ càng. Cha của thằng bé không còn gì cả, vợ cũng bỏ đi. Càng ngày càng ghét những ý tưởng tồi của mẹ hắn, thỉnh thoảng còn đánh nhau với mẹ. Gia đình họ bây giờ chuyển đến một thành phố nhỏ và đông đúc, sống như một con chuột. Cho nên đôi khi đừng mượn mạng. Đôi khi bạn không thể chịu nổi.